Đây là trận đấu đỉnh cao giữa câu mâu đâu và rắn hổ mang chúa. Rắn hổ mang có chứa nọc độc chết người, gặp gỡ vô vi khuẩn câu mâu đâu. Được biết rốt cuộc thì ai sẽ giết ai. Rắn hổ mang không ngừng tìm kiếm cơ hội tấn công câu mâu đâu, cắn vào cơ thể rắn hổ mang. Rắn hổ mang nhanh chóng cắn vào cổ của câu mâu đâu phản công. Hai bên cứ như vậy bế tắc. Chị dâu thứ ba lắc đầu thoát khỏi thuốc xé của rắn hổ mang, nhưng nhanh chóng bị rắn hổ mang cắn lại. Sức mạnh liên tục của rắn hổ mang muốn cắn đứt bụng câu mâu đâu.